Bạn thử nghĩ xem, nói về mái trường có bao nhiêu điều để nhớ. Tuy mỗi người một vẻ hay những kỷ niệm khác nhau, nhưng đều giống nhau ở một điểm, đó là những năm tháng dưới mái trường đối với chúng ta sẽ không thể nào phai. Tiếp theo sau đây, ca khúc Kỷ niệm mái trường, sáng tác Hoàng Chương, do Ninh Tùng, một trong những người nhà làm phim tài liệu 50 năm của trường trình bày. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Lời đầu tiên cho phép Ninh Tùng xin gửi tới tất cả các cô chú, các anh chị, tất cả các thầy cô giáo cùng toàn thể các em học sinh đã có mặt trong buổi tối ngày hôm nay tại sân trường Trung học cơ sở Trường Thái. Trong thời khắc rất là đặc biệt, chúng ta đang đón một mùa Noel và đón một năm mới, năm 2016. Dạ vâng, và càng đặc biệt hơn khi trường Trung học cơ sở xã Trường Thái đón nhận 50 năm thành lập trường và đón nhận huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước. Và trong không khí mừng vui cùng tất cả các thầy cô giáo cùng các bạn học sinh thì Ninh Tùng xin được gửi tới ca khúc Kỷ niệm trường xưa, một sáng tác của tác giả Hoàng Chương, với một lời nhắn rằng là các bạn học sinh đừng gọi mình là chú bởi vì là mình còn trẻ lắm. Dạ vâng. Trôi như giấc mơ, kỷ niệm trường xưa đã qua đâu ngờ. Một thời học sinh dấu yêu, nào ai qua đi không gì luyến lưu. Từ trang lưu bút viết nên bao điều, gửi lại lòng tôi nhớ nhung sớm chiều. Dù cách xa, tình sẽ không phai nhòa. Vội vàng trong quá khi dấu bao nhiêu kỷ niệm, lời siêu sang nghe đoà thiết tha, tâm huyết cô thầy khuya dậy, hàng thăm nguyện một đời khắc ghi hai tiếng cô thầy than thương, mà chia tay muôn phương cách xa bờ nơi chớ quên. Lời cô cho em lớn khôn, được lời thầy em viết trong tâm hồn. Bài học ngày xưa khó quên, anh chẳng ngày nay cho đời thắm lên. Bạn ơi ngày mai có nơi phương nào, giật lòng đừng quên dấu yêu hôm nào. Còn ngất ngây tình đắm say sau này, sao đồn nào vẫn vương giây phút chia tay đến rồi. Bạn bè ngày nào cùng sánh vai chia sẻ cho nhau vui buồn. Và do lâu chật buồn xuyên sao, sao xuyên nghẹn ngào con tim. Mưa đau rơi rơi ướt mi nhòe đôi mắt. Chỉ con đường ngập tràn tiếng ca, và nhớ những lúc bạn bè thơ ấu với bao kỷ niệm diễn ra. Tràn về ký ức nơi con tim này bao nhiêu nỗi nhớ thiết tha. Sẽ không bao giờ quên những phút giây ngày ấy đâu, cái thời cùng nhau cặp sách đến trường đấy. Giờ đây đã xa rồi, chỉ còn là kỷ niệm sẽ run mãi nơi con tim này thôi. Bờ môi khẽ run hoặc theo nước mắt với những dòng lưu bút nghẹn ngào. Cùng thời thơ ấu xa chua quá mau, dưới mái trường yêu dấu để chờ. Siêu ra nghe loa thiết tha, tâm huyết cô thầy khuyên dạy. Hàng thăm nguyện một đời khắc ghi hai tiếng cô thầy thân thương. Mà chia tay muôn phương cách xa, bờ nơi chớ quên. Sẽ nhớ hoài kỷ niệm trường xưa. Thiết tha nỗi nhớ